Tôi và con bạn thân bị quỷ đè chung một lượt. Con quỷ đó bảo, làm theo lời tao, đảm bảo giàu vội. 3 hôm nữa tìm căn nhà góc đông nam, 5 hôm nữa đứng dưới tán liễu đêm trăng, 7 hôm nữa ra ngõ bắc. Nhỏ bạn tôi lanh tay lẹ mắt hơn, lập tức vung 300.000 tệ tậu luôn căn nhà rách hướng đông nam. Ai ngờ ngay đêm đó, lệnh quy hoạch được ban xuống, số tiền đền bù vụt lên tận 2 triệu tệ. Con đỏ trí đó thấy lời mách linh nghiệm, sợ tôi giành 2 cơ hội còn lại nên nhẫn tâm sai người phế 2 chân tôi luôn. Nhưng có một điều nó chắc chắn không ngờ tới, đó là ngay từ đầu tôi đã không muốn dây vào rồi. Có tiền thì thích thật đấy, nhưng tôi sợ nhiều hơn vì ông nội tôi đã từng dặn kỹ, lời quỷ xúi như trò cò quay nga. Nói 3 lời thì chỉ có 2 thật và 1 giả. Nếu cứ mù quáng tin hết vào lời dẫn của nó, thì thứ kẻ kia phải trả không chỉ là mạng sống thôi đâu. Từng chữ quỷ nói rót vào tai tôi rành rọt. Tôi run rẩy thầm nghĩ, lẽ nào hiện tượng quỷ đè trong dân gian là đây sao? Con bạn thân tôi là Minh Thư lắp bắp, xộn lao quá không vậy? Đời nào có miếng bánh từ trên trời rơi xuống thơm bơ vậy? Chỉ 3 câu mà đổi được phận sao? Đáp lại là một điệu cười khẩy ớn lạnh. Ngay khoảnh khắc đó, ánh trăng bỗng xé toạc đám mây, hắt một vệt sáng vàng bạc xuống nền gạch. Giữa cơn nửa tỉnh nửa mê, tôi lờ mờ nhận ra một bóng đen khổng lồ đang sừng sững đứng ngoài ban công. Tim tôi đập thình thịch như trống trận, toàn thân nổi gai ốc. Truyền thuyết hoàn toàn không bịa đặt, sinh vật tà quái ấy đang hiện hình ngay trước mắt. Cơ hội rũ bùn đứng dậy dâng tận tay rồi. Định chê sao? Hừ, ngoài kia khối kẻ thèm khát, chỉ e là đến lúc vụt mất rồi, cô có tiếc cũng đã muộn. Câu nói của ác quỷ mang đầy hàm ý sâu xa. Minh Thư vừa há miệng định gặng hỏi thì đột nhiên cơ thể nhẹ hẫng đi. Cả hai chúng tôi đồng loạt bừng tỉnh. Giữa căn phòng tối om, không ai bảo ai, chúng tôi đều giữ im lặng. Một lúc sau, Minh Thư khẽ cựa mình, cất giọng dò hỏi: "Cậu cũng nghe thấy chứ? Tiếng của con quỷ ban nãy ấy?" Tôi lập tức giả đò ngái ngủ. "Hả? Cậu bảo cái gì cơ?" Nghe vậy, nó thở phào một tiếng rất khẽ, giọng nói dịu hẳn đi. "À, không có gì đâu, tớ vừa nằm mơ thấy ác mộng thôi, ngủ tiếp đi, mai còn phải đi làm." Dù vậy, đêm đó tôi hoàn toàn mất ngủ bởi vì tôi đã nhớ rõ cái một lần của con quỷ đó rồi. Tôi với Minh Thư vốn là cặp cốt lâu năm, từ thời cắp sách đến lúc đi làm luôn như hình với bóng, chuyện gì cũng tâm sự. Thế nên tôi cứ chần chừ mãi, không biết có nên nói toạc những bí mật mình nắm giữ cho nó nghe hay không. Ngày trước ông nội tôi từng dặn đi dặn lại, lời của quỷ dữ tuyệt đối không được tin. Giống loài này cực kỳ gian ma, luôn cố tình nhả ra 3 mệnh lệnh, cứ 2 câu đúng sẽ có 1 câu sộn lào. Câu đúng sẽ giúp con người một bước lên mây, hưởng vinh hoa phú quý, nhưng câu sộn lào lại kéo theo kiếp nạn tận diệt, đầy đọa con người xuống vực thẳm muôn đời. Nhớ lại lúc kể chuyện, ông nội tôi thường thở dài thườn thượt, nghiêm khắc răn đe. Cách duy nhất để tự cứu mình là kệ miệng nó, coi như không nghe không biết gì hết, nhược bằng làm trái, cái họa đó cháu không gánh nổi đâu. Tôi hiếu kỳ gặng hỏi: "Rốt cuộc là tai ương khủng khiếp cỡ nào vậy ông?" Ông lẳng lặng hướng mắt về phía gốc hòe ra ngoài hiên, ngước nhìn ánh mặt trời chói lòa, rồi chậm rãi thốt ra đúng 3 chữ: "Ba mặt trăng." Suốt buổi làm việc, tâm trí tôi cứ treo lơ lửng, 3 chữ bí ẩn kia cứ bám giết lấy đầu óc. Vừa tan ca, tôi quyết định rút điện thoại, định nói rõ ngọn ngành với Minh Thư. Thế nhưng ngón tay chưa kịp bấm nút gọi thì mẹ của nó đã gọi tới trước. Dì Linh hoảng loạn nức nở: "Khải Xuân ơi, con khuyên cái Thư nhà dì với, chẳng biết nó bị trúng tà gì mà nằng nặc đòi rút cạn sổ tiết kiệm dưỡng già của hai vợ chồng dì để đi tậu nhà. Mua nhà cũ nát cũng đành, đằng này nó lại đâm đầu vào cái xó hẻo lánh phía đông nam làng, chỗ đó đâu phải nơi cho người sống, con làm ơn giúp dì cả nó lại đi." Tôi trầm ngâm một lát rồi nhấc máy khuyên Minh Thư nên suy tính kỹ lưỡng. Tôi vẫn giấu nhẹn chuyện bóng đè, chỉ lấy cớ rằng dì Linh đang sót tiền nên không muốn nó vung tay quá chán. Nó nghe xong chỉ ậm ừ bảo để suy nghĩ thêm, nhưng sau rốt nó vẫn quyết đoán đổ 300.000 tệ để chốt sổ căn nhà nát hướng đông nam. Thật không ngờ, ngay đêm ấy làng có thông báo khẩn, khu vực đó sắp bị quy hoạch và căn nhà nó vừa mua lại nằm trình hình giữa vùng lõi dự án. Ước tính sơ sơ, tiền đền bù Minh Thư ẵm được lên tới 2 triệu tệ. Đối với lớp người làm công ăn lương 3 cọc 3 đồng như chúng tôi, đó là một gia tài viễn vông. Tin tôi như bị ai bóp nghẹt. 3 hôm nữa tìm căn nhà góc đông nam. Lời tiên tri đầu tiên đã linh ứng, đồng nghĩa với việc trong 2 câu còn lại có một câu là chiếc bẫy chết người. Chứng kiến bạn thân đổi đời chỉ sau một đêm, bảo không ghen tị thì xộn lào quá. Tôi cũng từng tưởng tượng, giá như người ra tay chốt căn nhà đó là mình thì giờ đã giàu sụ rồi. Tuy nhiên, lời dặn dò của ông nội cứ văng vẳng bên tai khiến tôi chùn bước. Hơn hết, tôi không cam tâm nhìn bạn mình rước họa vào thân. Sát ngày đến hạn của câu tiên tri thứ 2, tôi lặn lội tìm đến khách sạn 5 sao nơi nó đang ở. Đẩy cửa bước vào, tôi đi thẳng vào vấn đề. "Thư, tôi có chuyện sống còn phải nói. Thật ra đêm đó tôi cũng nghe thấy lời con quỷ." Nhưng tôi chưa kịp dứt lời thì sững sờ khựng lại. Giữa gian phòng tổng thống xa xỉ, ngoài Minh Thư đang diện váy lụa trắng, còn có 2 gã hộ pháp bặm trợn. Tôi nhíu mày cảnh giác. 2 người này là ai? Ngay lập tức, 2 gã đó lao tới đè nghiến tôi xuống sàn. Tiếng rắc vang lên khô khốc, cánh tay tôi đau buốt tận óc. Minh Thư cắn nhẹ môi, ánh mắt thoáng chút ngập ngừng. "Cậu tự vác xác đến thật đúng lúc." Nó hất hàm ra hiệu, bắt đầu đi. Một gã gật đầu, vung ống tuyếp sắt đập thẳng một cú trời giáng xuống mắt cá chân tôi. Nỗi đau xé da xé thịt ập tới, xương cốt như nát vụn khiến tôi nghẹt thở, không kêu thêm được tiếng nào. "Khải Xuân à, tôi thẳng thắn luôn nhé. Cái lộc liễu dưới trăng với đầu ngõ bắc, cậu đừng hòng sờ múi. Vài ngày tới cậu cứ ngoan ngoãn nằm đây, chờ tôi thu gom hết cơ duyên rồi sẽ thả người.
Đến lúc đó tôi đền bù tiền viện phí hậu hĩnh cho cậu, khỏi lo. Nó đùng đỉnh thay một bộ váy mới rồi thản nhiên bỏ đi. Tình nghĩa chị em mười mấy năm trời, phút chốc nát tươm trước ma lực của đồng tiền. Tôi ôm lấy cái chân bị nẹp tạm bợ, co rúm người trên giường khách sạn. Nếu Minh Thư đã tin sái cổ lời ác quỷ, thì thảm cảnh diệt vong nào đang trực chờ giáng xuống đầu nó đây. Bị giam lỏng nhưng nó lại không hề tịch thu điện thoại, có vẻ tự tin rằng tôi chẳng dám báo cảnh sát. Cái bóng đen quỷ dị nọ cứ bám giết lấy tâm trí, khiến đêm nào tôi cũng choàng tỉnh, mồ hôi tuôn đầm đìa chịu hết nổi sự hoảng loạn. Tôi gọi điện cầu cứu gia đình. Vừa nghe rõ ngọn ngành, bố mẹ tôi dẫu hiền lành cũng phải phẫn nộ chửi rủa sự bạc ác của nó. Vỗ về tôi xong, hai người bảo: hồi trước ông nội cũng kể chuyện này cho bố mẹ nghe rồi, đừng sợ, bố mẹ đến đón con ngay. Tôi vội hỏi thêm: vậy ba mặt trăng mà ông nói nghĩa là sao hả mẹ? Đang ồn ào, đầu dây bên kia bỗng im bặt. Hồi lâu sau, mẹ tôi mới ấp úng lảng đi: chuyện đó con đừng quan tâm, nhắn địa chỉ đây bố mẹ tới liền. Đúng lúc tôi được bố mẹ giải cứu khỏi khách sạn thì Minh Thư cũng thuận lợi ẵm được lộc lá từ câu liễu dưới trăng. Lời giải mã không hề phức tạp vì cả khu này chỉ mỗi công viên trung tâm là trồng liễu. Nó túc trực đúng giờ dưới gốc cây và tình cờ va phải một nhân vật khó tin nhất, Lâm Bảo Hoàng, vị hôn phu của tôi. Cặp đôi ấy vừa chạm mặt đã trúng tiếng sét ái tình, quấn lấy nhau như lửa rơm bé nhẹ. Ngay sau đó, Lâm Bảo Hoàng cũng lột luôn lớp vỏ bọc, công khai thân phận thật là đứa con riêng bí mật của vị tỷ phú giàu nhất tỉnh. Chỉ trong vài ngày, từ thân phận kẻ làm thuê thấp kém, Minh Thư lột xác thành người chiến thắng, khiến cả thiên hạ phải ghen tị đỏ mắt. Dư luận suýt xoa khen nó tốt số. Thế nhưng tôi lại ngửi thấy mùi nguy hiểm đang ép sát. Mọi chuyện đã quá rõ ràng, mệnh lệnh cuối cùng chắc chắn là một cái bẫy chí mạng. Tròn 7 ngày, Minh Thư hăm hở phi ra đầu ngõ bắc. Nó trầu trực mỏi mòn đến chập tối mà vận may vẫn bật vô âm tín. Đang định ngậm ngùi ra về tay trắng thì biến cố bùng nổ. Một bé gái thân thể đầy thương tích đang lảo đảo bước đi, khóc lóc thảm thương. Nó bỗng dưng nổi lòng trắc ẩn, đưa con bé tới bệnh viện sơ cứu rồi báo công an tìm người nhà. Vừa lao tới đồn, bố mẹ đứa nhỏ đã quỳ sụp xuống tạ ơn, thậm chí còn khăng khăng nhận nó làm con nuôi để đền đáp ơn cứu mạng. Nào ngờ con bé lại là ái nữ độc nhất của một ông trùm tài chính địa phương, đi lạc nên chịu khổ bên ngoài. Nhờ 3 câu nói của ác quỷ, Minh Thư chính thức hóa phượng hoàng bay lên cành cao, nghiễm nhiên trở thành tầng lớp thượng lưu mà ai nấy đều thèm khát. Đúng chuẩn một người làm quan cả họ được nhờ, cái nhà họ Nguyễn cũng hưởng sái đủ đường. Chẳng rõ Minh Thư có hót lại chuyện tôi với bố mẹ nó không, nhưng chút tình nghĩa xưa đã bốc hơi sạch. Người nhà nó nhìn tôi bằng ánh mắt rất khó tả. Giọt nước tràn ly rơi vào chuyện đường ống thoát nước. Ống nhà họ Nguyễn bị rò rỉ, hễ mưa lớn là nước bẩn tuôn xối xả sang sân nhà tôi. Mẹ tôi vừa chạy sang nhắc nhở, lập tức bị bố nó mỉa mai nói, nhà tôi đang giáp tâm thấy người sang bắt quàng làm họ. Quá ức, mẹ tôi cãi tay đôi sòng phẳng với họ một trận. Lúc quay về, mặt mẹ tôi thất thần. Bà kéo tuột bố vào phòng khách thì thầm to nhỏ rất lâu. Tôi ngỡ mẹ buồn vì thói đời đen bạc, nhưng sắc mặt hai người lại toát lên vẻ nghiêm trọng bất thường, không hề có dấu hiệu của sự tức giận mà là một nỗi khiếp đảm tột độ. Mẹ run rẩy nắm chặt tay tôi. Nhìn thinh bất giác, một mùi hương kỳ bí xộc thẳng vào mũi. Tôi ngơ ngác hỏi: bố mẹ ơi, sao tự nhiên nhà mình nồng nặc mùi lá ngải cứu thế? Hai người đang ôm khư khư một bao tải ngải cứu to tướng, khuôn mặt căng như dây đàn đột nhiên thốt lên: ba mặt trăng. Tôi đờ đẫn chưa kịp hiểu, họ đã vội nhét nắm ngải cứu vào tay tôi. Cầm lấy lót xuống dưới gối đi, mấy đêm tới phải cẩn thận vào, có thể nó sẽ quay lại tìm con ấy. Tim tôi thắt lại đau nhói. Tại sao ạ? Bố mẹ siết chặt lấy tay tôi. Chỉ là có khả năng thôi, nhớ kỹ, lỡ có nhìn thấy nó, tuyệt đối không được lên tiếng. Mùi ngải cứu này có thể che lấp hơi người khiến nó không tìm ra vị trí của con. Họ hạ thấp giọng như sợ bị ai nghe lén. Con chẳng phải luôn hỏi về ba mặt trăng sao? Mẹ nói cho con biết, bình thường chỉ có một mặt trăng, nhưng trăng thuộc âm, ba mặt trăng là đêm cực âm, cũng là lúc thứ đó thích nhất. Nhớ lại bóng đen khổng lồ của nó, tôi dùng mình ớn lạnh. Câu nói giả đó chẳng lẽ sẽ gây họa cho cả chúng ta? Bố tôi cau mày. Chưa chắc, nhưng cẩn thận vẫn hơn. Khoảng thời gian này con tuyệt đối đừng liên lạc gì với Minh Thư nữa, cẩn thận kẻo thứ đó lần theo mùi mà tìm đến. Dưới ánh trăng vằng vặc, nhà tôi góc nào cũng chất đầy lá ngải cứu. Hương thơm nồng đậm ấy chẳng những không xoa dịu được mà càng làm nỗi bất an trong tôi phình to. Bên kia, Minh Thư vẫn bình an vô sự, sống sung sướng trong biệt thự lớn, ngày ngày chìm đắm trong tình yêu bên Lâm Bảo Hoàng. Nhưng rồi sự việc cuối cùng cũng xuất hiện bước ngoặt, lời xộn lào của ác quỷ dường như sắp bị lột trần rồi. Sau khi hút trọn cơ duyên thứ 3, Minh Thư bất ngờ chuyển cho tôi 300.000 tệ. Nó gọi đó là khoản đền bù tiền thuốc men và phí tổn thất tinh thần. Đương nhiên khoản tổn thất tinh thần chắc tính luôn cả việc nó nẫng mất bạn trai của tôi. Tuy nhiên, nửa lời xin lỗi cũng không có. Tôi không nhận, lẳng lặng hoàn trả toàn bộ số tiền. Vậy là xong. Chuyện tình bạn đứt đoạn, chuyện nó sai người đánh gãy chân tôi, cả chuyện vị hôn phu bị cướp trắng, tất cả cứ thế cho qua hết đi. Phía bên kia, cuộc đời nó lên như diều gặp gió. Dựa hơi được ông trùm tài chính quyền lực, chuyện cưới xin giữa nó và Lâm Bảo Hoàng cũng xuôi trèo mát mái. Nhà họ Lâm chơi lớn vung tay chi sính lễ khủng lên tới 6.666.000 tệ. Một siêu đám cưới xa hoa cứ thế diễn ra vô cùng hoàn mỹ. Cưới xong, Minh Thư vác cả gia đình mình dọn thẳng vào sống trong căn biệt phủ bề thế của nhà họ Lâm. Thế nhưng, ngay lúc tưởng chừng cuộc đời đã bước lên đỉnh vinh quang, Minh Thư bắt đầu đánh hơi thấy mùi bất thường. Người chồng mới cưới của nó, Lâm Bảo Hoàng, có những biểu hiện cực kỳ quái gở. Đêm nào cũng vậy, cứ đúng bong 12 giờ khuya là anh ta lại lồng cồm bò dậy,
chui vào nhà vệ sinh. Ban đầu nó chỉ nghĩ chồng mình mắc chứng tiểu đêm, cho đến cái đêm định mệnh ấy, nó cũng tình cờ tỉnh giấc vào lúc 12 giờ. Thấy cửa khóa, Minh Thư gõ lốc cốc mấy cái, giọng ngái ngủ. "Chồng ơi, anh xong chưa? Em đau bụng quá." Bên trong, giọng Bảo Hoàng vọng ra đáp, "Sắp xong." Nhưng chờ mỏi mòn nửa tiếng đồng hồ vẫn bật vô âm tín, nó hết chịu nổi, lớn giọng dục: "Anh làm cái méo gì mà lâu thế?" Lúc này Bảo Hoàng mới đùng đỉnh xả nước rồi mở cửa bước ra. Nó không mảy may nghi ngờ, chui tọt vào trong, vừa giải quyết nỗi buồn vừa lướt điện thoại đọc truyện. Đột nhiên, một cảm giác ớn lạnh chạy dọc sống lưng. Suy đi tính lại những điểm đáng ngờ, nó run rẩy gõ vội một tin nhắn gửi sang cho tôi. "Khải Xuân, tớ là Minh Thư đây, tớ biết cậu còn thức." Quả thực tôi chưa ngủ và tất nhiên đã đọc được tin nhắn đó, nhưng dòng tin nhắn thứ hai hiện lên khiến tóc gáy tôi dựng đứng. "Cậu báo cảnh sát giúp tớ với, ngay lập tức, thằng chồng tớ không phải người, nãy tớ nhìn lén thấy nó có tận 4 con mắt với 2 cái mũi." Tôi sợ mất mật, bật dậy tông cửa chạy đi gọi bố mẹ. Đọc xong tin nhắn, mặt mũi bố mẹ tôi cũng trắng bệch. Dù vậy, ông bà kiên quyết cấm tôi báo cảnh sát. Bố tôi lắc đầu quẩy quậy: "Kệ miệng nó, tuyệt đối không được dính líu đến mớ nghiệp chướng nhà nó nữa." Đêm đó, cả nhà 3 người chúng tôi co cụm trong phòng ngủ của tôi, thức trắng đêm trong nỗi bất an tột độ. Sáng hôm sau, tin tức chấn động từ phía nhà họ Lâm nổ ra khiến chúng tôi bàng hoàng tột độ. Vừa nghe tin, bố mẹ tôi lập tức bật dậy như lò xo. "Đi dọn đồ ngay, phải rời khỏi đây lập tức." Nhìn hai ông bà cuống cuồng gom góp đồ đạc, tôi ngơ ngác hỏi: "Sao tự dưng phải trốn ạ?" Mắt mẹ tôi vằn lên những tia máu đỏ lừ, giọng nghẹn lại: "Vì ba mặt trăng sắp xuất hiện rồi." Tôi nín thở cũng chẳng dám gặng hỏi thêm, quỳnh quáng phụ bố mẹ gom hành lý. Trước khi khóa cửa, chúng tôi sập toàn bộ cầu giao điện nước, khiến căn nhà chìm vào bóng tối vắng lặng, lạnh lẽo đến rợn người. Trên chuyến xe tháo chạy, tôi không nhịn được thắc mắc: "Bố mẹ ơi, trên đời này làm gì có hiện tượng ba mặt trăng cùng mọc một lúc, dù có giải thích theo góc độ khoa học nào cũng vô lý cả." Bố tôi hạ giọng thì thầm: "Ngày xưa lúc ông nội kể, bố cũng đinh ninh là chuyện nhảm nhí, cho đến cái đêm định mệnh đó, chính mắt bố đã nhìn thấy." Ông dường như rơi vào hố sâu ký ức, ánh mắt trùng xuống đầy sợ hãi. Năm bố 13 tuổi, dị tượng ba mặt trăng thực sự đã xuất hiện, âm khí cuồn cuộn thổi tung khắp nơi. Bầu trời đêm đó sáng rực rỡ như giữa ban ngày. Ông nội lúc đó đã dán bùa nhốt chặt cả nhà ở bên trong, cấm tuyệt đối không ai được ló mặt ra ngoài. Sáng hôm sau, một thông tin truyền đến chấn động cả vùng. Chỉ trong một đêm ngắn ngủi, mấy trăm nhân khẩu của ngôi làng bên cạnh đã bốc hơi sạch sẽ. Đúng thế, là bốc hơi không để lại một dấu vết, không có bất kỳ thi thể nào chứng minh họ đã chết, nhưng cũng chẳng có ai từng thấy họ còn sống ở đâu. Sắc mặt bố tôi tối sầm lại. Đó là lần duy nhất bố phải đối mặt với hiện tượng ba mặt trăng. Bố cứ đinh ninh cái thứ tà môn ấy sẽ vĩnh viễn biến mất, không ngờ bây giờ nó lại tái xuất. Không khí trong xe lập tức đông đặc lại, nặng nề đến nghẹt thở. Mẹ ôm siết lấy tôi, vỗ về: "Không sao đâu con, chỉ cần nhà mình chuẩn bị ngày cứu phòng bị đầy đủ, kiếp nạn lần này chắc chắn sẽ không lan tới chúng ta đâu." Gia đình tôi tức tốc chạy trốn khỏi thành phố, tá túc tạm bợ trong một căn nhà cấp 4 đi thuê ở một huyện lẻ cách xa hàng chục cây số. Cùng lúc đó, tình hình bên phía Minh Thư chẳng khác nào địa ngục. Gã đàn ông hào hoa khiến nó say đắm từ cái nhìn đầu tiên, thực chất lại là một tên sát nhân hàng loạt cực kỳ biến thái. Cái đêm nó trốn trong nhà vệ sinh cầu cứu tôi thất bại, nó đành tự mò mẫm trên mạng rồi nhắn tin báo án cho đường dây nóng của cảnh sát. Làm xong vẫn chưa hết run, nó tiếp tục spam hơn chục tin nhắn kêu cứu sang điện thoại của mẹ đẻ. Trong tin nhắn, nó dặn đi dặn lại bà tuyệt đối không được gọi điện lại, nhưng cái đầu nó lúc đó chả biết chứa gì, quên khuấy mất việc đổi sang chế độ im lặng. Thế nhưng, mẹ nó vì quá hoảng loạn đã bấm ngay nút gọi. Tiếng chuông điện thoại réo rắt vang lên giữa không gian tĩnh mịch. Dù Minh Thư đã cuống cuồng tắt máy, ngắt chuông, nhưng động tĩnh chí mạng ấy đã kinh động đến kẻ đang đứng ngoài cửa. Cốc, cốc, cốc. Tiếng gõ cửa vang lên đều đều khiến nó sợ đến nhũn chân, đánh rơi cả điện thoại xuống gạch. "Vợ yêu à, em vẫn chưa xong sao? Nhanh ra ngủ nào." Nhớ lại khoảnh khắc kinh dị với 4 con mắt lấp lánh trong bóng tối, mồ hôi lạnh của Minh Thư tứa ra ướt đẫm lưng. Dạ em chưa xong." "Thật không đó?" Tiếng ổ khóa lạch cạch vang lên, gã bật cười man dợ: "Khóa cửa làm gì thế vợ?" Ngay giây tiếp theo, một tiếng đập cửa chất chúa nện xuống xé toạc màn đêm. Tóc gáy dựng ngược, Minh Thư cuống cuồng nhặt điện thoại gọi cảnh sát lần nữa rồi trèo lên nắp bồn cầu, định bụng chui qua lỗ thông gió để tẩu thoát. Một cuộc vật lộn đẫm máu đã diễn ra ngay trong đêm tối. Mãi về sau, ông bà họ Lâm mới tá hỏa phát hiện ra đứa con trai bấy lâu nay sống chung nhà vốn dĩ là đồ giả mạo. Gã là một tên sát thủ đang bị truy nã gắt gao, đã dùng thuật dịch dung tinh vi để đánh tráo thân phận nhằm lẩn trốn. Cái lý do mỗi đêm gã chui vào nhà vệ sinh lúc 12 giờ thực chất là để tu sửa lại lớp mặt nạ da người đã bị bong chóc sau một ngày sử dụng. Còn Lâm Bảo Hoàng thật thì bị gã biệt giam dưới một căn hầm tối tăm nào đó. Lúc cảnh sát ập vào giải cứu, tinh thần anh ta đã hoàn toàn sụp đổ, điên loạn, thậm chí đại tiểu tiện không tự chủ. Thú thật, khi tiếp nhận mớ thông tin này, tôi bị chấn động mạnh, bởi từ đầu đến cuối tôi luôn đinh ninh rằng liễu dưới trăng mới là câu nói dối chí mạng của con quỷ, nhưng hiện thực lại tạt một gáo nước lạnh. Thảm họa thực sự lại đang rình rập ở nhà hướng đông nam và đầu ngõ bắc. Nhìn biểu cảm bàng hoàng của bố mẹ, tôi thừa hiểu hai người cũng đang có chung suy nghĩ với tôi. Nhưng rõ ràng nhà hướng đông nam chỉ là một căn nhà giải tỏa bình thường, còn đầu ngõ bắc cũng chỉ là một hành động trượng nghĩa cứu người cơ mà. Vậy tai họa từ trên trời rơi xuống kiểu gì?
chẳng lẽ giữa đất bằng tự nhiên sụt lún hay đang đi trên đường thì bị yêu quái bắt đi. Dẫu vậy, chẳng ai trong gia đình tôi ngây thơ đến mức tin rằng con quỷ xảo quyệt đó sẽ dễ dàng buông tha cho con mồi của mình. Để bảo toàn tính mạng, chúng tôi đành ngậm bồ hòn làm ngọt, tiếp tục chuỗi ngày chui rúc trong căn nhà trọ tồi tàn này. Mỗi lần hồi tưởng lại cái bóng đen khổng lồ áp bức đêm ấy, ruột gan tôi lại cồn cào không yên. Linh tính mách bảo tôi luôn có một ánh mắt tà ác, vô hình đang dán chặt vào nhất cử nhất động của tôi từ trong bóng tối. Trong căn nhà mới thuê, bố mẹ tôi đã cẩn thận giải kín ngải cứu khắp mọi ngóc ngách trên vách tường, ngạch cửa, chốt sổ, không bỏ sót một kẽ hở nào. Thậm chí lúc đi ngủ, tôi cũng phải ôm dịt một bó ngải cứu vào lòng cho có cảm giác an toàn. Nhưng đêm nay, cái cảm giác bị rình rập ấy lại ập đến mãnh liệt và rõ ràng hơn bao giờ hết. Giữa cơn mơ màng, tôi thấy toàn thân nặng trĩu như bị hàng ngàn tảng đá đè chặt, chân tay bất động, thậm chí muốn mở mí mắt ra cũng không thể. Cái áp lực quen thuộc này lại là quỷ đè, nó mò đến tận đây rồi. Cơ mặt tôi co giật liên hồi, nhịp tim đánh trống thình thịch trong lồng ngực. Một luồng âm phong lạnh buốt lướt qua gò má khiến toàn thân tôi sởn gai ốc. Giọng nói khàn đục âm u chợt vang lên ngay sát bên tai. Muốn đổi vận thì cứ ngoan ngoãn nghe lời tao. Chính xác là nó. Tham quan tiến chức, gia đạo bình an, chẳng phải đó là khát vọng lớn nhất của cô sao? Nghe cho rõ đây, 9 hôm nữa tìm đến mộ họ Lưu, 11 hôm nữa túc trực bên miếu đất, 13 hôm nữa ra cạnh cây cầu gãy. Ném lại 3 mệnh lệnh, nó bỗng chìm vào im lặng, rõ ràng là đang cố tình giăng bẫy khích tướng để ép tôi phải mở miệng đáp lời. Khắc cốt ghi tâm lời dân dạy của ông nội, tôi cắn chặt răng đến ứa máu, nhất quyết không để tuột ra một âm thanh nào. Tầm nửa tiếng sau trôi qua trong im lặng, nhiệt độ bút giá trong phòng bỗng dưng ấm dần lên. Ngay khoảnh khắc đó, tôi nghe thoang thoảng một tiếng lầm bầm đầy khó hiểu. Kỳ quái, mùi của nó rõ ràng ở quanh đây, sao lại không thấy tung tích đâu nhỉ? Đợi âm thanh khuất hẳn, tôi mới dám thở hắt ra một hơi nhẹ nhõm, bật dậy dùng tay áo lau vội vệt mồ hôi lạnh đang thi nhau túa ra trên trán. Cái lạ lùng nhất chính là giữa Minh Thư và kẻ mạo danh Lâm Bảo Hoàng lại nảy sinh tình cảm thật. Nhờ vậy mà cuộc hôn nhân này vẫn bình an vô sự kéo dài một thời gian. Sau khi biết được chân tướng về gã sát nhân, Minh Thư rơi vào hoảng loạn, sợ hãi tột độ suốt một thời gian dài. Để dỗ dành nó, gia tộc họ Lâm cùng cặp bố mẹ nuôi không tiếc tiền vung tay tặng cả loạt siêu xe, biệt thự, thậm chí còn bắt tay nhau tổ chức một siêu đại tiệc xa hoa để an ủi nó. Mọi chuyện tưởng chừng như đang êm xuôi trở lại. Thế nhưng, ngay khi buổi tiệc vừa tàn, lực lượng cảnh sát đã ập đến phong tỏa toàn bộ hiện trường. Bởi vì quy mô bữa tiệc quy tụ toàn con ông cháu cha và giới tài phiệt khét tiếng, tổng cộng lên đến 300 khách mời. Vậy mà ngay giữa sự kiện đình đám đó, hơn 100 con người đã bốc hơi không để lại dấu vết. Trích xuất toàn bộ hệ thống camera an ninh, cảnh sát đối mặt với một hiện tượng quỷ dị đến lạnh sống lưng. Dù khu vực tiệc được trang bị camera dày đặc nhưng vẫn không thể tránh khỏi những góc khuất. Điều kinh hoàng là tất cả những người mất tích đều có chung một kịch bản, giây trước họ vẫn cười nói đi lại bình thường, nhưng chỉ cần vô tình bước vào góc khuất của camera thì vĩnh viễn không bao giờ xuất hiện trở lại. Giống như thể họ vừa bước qua cánh cửa của một chiều không gian khác và bị nó nuốt chửng hoàn toàn. Minh Thư là kẻ đầu tiên đánh hơi thấy tử thần đang gõ cửa, mang sẵn nỗi ám ảnh, nó không tiếc tiền rước ngay một bậc thầy phong thủy lừng danh về trấn yểm. Ai ngờ đâu, vị đạo trưởng kia vừa lướt qua bát tự và xem xét bố cục căn nhà đã nhíu mày thẳng thốt lên, chết giờ. Ngay giây tiếp theo, ông ta quỳ sụp xuống sàn, điên cuồng dập đầu về 4 góc nhà, miệng liên tục lẩm bẩm tạ tội, xin thứ đang ẩn nấp nương tay tha mạng vì đã lỡ lời mạo phạm. Ông ta dập đầu đến mức trán túa máu tươi, lúc đứng lên đi không vững. Sắc mặt lão đạo trưởng trắng bệch như tờ giấy, quăng lại sấp bùa vàng đã cất công chuẩn bị rồi 3 chân 4 cẳng bỏ chạy thục mạng. Nhưng chẳng ai có thể lường trước được, chuỗi bi kịch tiếp theo đã hoàn toàn trượt khỏi quỹ đạo kiểm soát. Bố mẹ Minh Thư bị ma ám, mà lại là một loài ma quỷ cực kỳ dị hợm. Từ ngày dựa hơi con gái lên đời, hai ông bà sinh tật vung tiền qua cửa sổ, ngày nào cũng lê la đốt tiền ở các trung tâm thương mại sang chảnh, nhẫn mặt đến độ nhân viên nào cũng biết, cứ đi là đi biệt tăm nửa ngày, thậm chí từ sáng tinh mơ đến tối mịt. Sự cố rùng rợn xảy ra ngay tại trung tâm thương mại. Hôm đó, mẹ Minh Thư nán lại lượn lờ đến tận khuya. Mãi đến lúc loa thông báo chuẩn bị đóng cửa vang lên, bà mới miễn cưỡng xếp đồ ra về. Bà rảo bước vào thang máy, nhấn nút xuống tầng 1 rồi thong dong đứng chờ. Và rồi, ngay tại góc khuất đối diện bức tường, một người phụ nữ lù lù xuất hiện. Nói chính xác hơn, đó chỉ là một phần cái đầu phụ nữ, giống hệt như có kẻ đang đứng nấp sau bức tường, cố tình thò mỗi cái đầu ra để rình rập bà. Dưới thứ ánh sáng xanh lè hắt ra từ biển báo lối thoát hiểm, khuôn mặt ấy trông ma quái đến tột độ. Đáng sợ nhất là đôi mắt mở to trừng trừng không chớp lấy một lần, cứ ghim chặt vào bà. Mẹ Minh Thư lạnh sống lưng, lầm bầm chửi đồng. Đứa nào vô duyên thế không biết, sắp đóng cửa rồi còn đứng lù lù ra đấy dọa người. Chưa dứt câu, bà bỗng nhận ra một chi tiết rợn gáy, chân tay lập tức bủn rủn, cả người nhũn ra như cọng bún, ngã phịch xuống sàn. Khuôn mặt người phụ nữ ở góc tường vẫn trừng trừng đôi mắt vô hồn nhìn bà, và rồi ngay phía trên cái đầu ấy lại tự thò ra thêm một cái đầu thứ hai, rồi cái thứ ba, cái thứ tư, thứ năm, cứ thế từ sát mặt đất nối đuôi nhau lên tận trần nhà. Cái góc khuất ấy ken đặc những cái đầu người lô nhô thò ra, tim mẹ Minh Thư đau thắt lại, bà không dám tưởng tượng nổi cái đám người đằng sau bức tường kia đang vặn vẹo ở tư thế quái quỷ gì mà có thể xếp chồng lên nhau như một tòa tháp thịt như thế. Một chuỗi âm thanh lạch cạch vang lên, bà giật mình bừng tỉnh, hoảng loạn vồ lấy nút đóng cửa thang máy. Hai cánh cửa thép từ từ khép lại, lúc này bà mới dám thở hắt ra một hơi. Chẳng mấy chốc thang máy đã đáp xuống tầng trệt. Cửa vừa mở, mẹ Minh Thư khệ nệ xách đống đồ chuẩn bị chuồn lẹ thì âm thanh lạch cạch quái gở kia lại giận ngợp vang lên.
Bà cứng còng cổ, từ từ ngước mắt lên. Ngay tại góc tường phía trước mặt lại có một khuôn mặt trắng bệch thò ra đón lõng. Mẹ Minh Thư ngất lịm ngay tại chỗ. Tỉnh lại, tinh thần bà hoàn toàn sụp đổ, điên điên khùng khùng, gặp ai cũng gào thét rằng cả nhà bà đã bị dính lời nguyền ác độc. Tới nước này, Minh Thư mới thực sự hoảng loạn tột độ. Nó tin chắc chắn rằng mình đã bị một thứ tà vật bám giết. Nhớ lại cái đêm cùng tôi bị bóng đè, nó mới tá hỏa nhận ra đã rất lâu rồi không có chút tin tức nào về tôi. Thế là nó điên cuồng vung tiền, sai người lùng sục tung tích tôi khắp nơi. Nhưng vô vọng, vì cái hôm nhà tôi quyết định trốn chạy, mọi thứ diễn ra quá âm thầm và chớp nhoáng, đến hàng xóm láng giềng cũng không hề hay biết. Chẳng ai rõ chúng tôi đã bốc hơi đi đâu. Phần tôi, từ lâu tôi đã chặn mọi phương thức liên lạc của nó. Để chắc cú, tôi còn đổi luôn số điện thoại mới. Thấy tình hình con gái nuôi ngày càng bi đát, bố mẹ nhà họ Lâm lập tức tung mọi mối quan hệ, mở rộng phạm vi tìm kiếm tôi bằng mọi giá. Giới siêu giàu nhiều khi lại là những kẻ cuồng tín nhất, thế nên họ cất công rước thêm một vị đại sư khét tiếng trong giới tâm linh về để lập đàn hộ pháp, bảo vệ tính mạng cho Minh Thư. Đại sư quả nhiên không phải hạng hữu danh vô thực. Vừa liếc qua, ông ta đã nhìn thấu sát khí ngút trời ẩn giấu giữa ấn đường của nó, biết ngay nó đang dây vào một thứ tà vật cực kỳ hung hiểm. Ông ta buông tiếng thở dài. Chỉ cần cô ngoan ngoãn làm theo lời ta chỉ dạy, trong vòng 7 ngày tới tịnh tâm bất động, tuyệt đối không được làm ồn, cứ ngồi xếp bằng thiền định ngay tại đây thì may ra mới giữ được cái mạng quèn, tránh được sự truy sát của thứ đó. Giờ cô tĩnh tâm lại xem còn chi tiết nào bỏ sót không, khai mau. Trong cơn bấn loạn, Minh Thư vội vàng lôi tôi vào cuộc. Đại sư cứu con còn một đứa bạn thân. Đêm đó nó cũng nghe thấy lời con quỷ, giờ cả nhà nó mất tích biệt tăm rồi, chắc chắn tụi nó biết được bí mật gì đó. Nhất nghe theo lời dặn của đại sư, Minh Thư tắm mình trong nước lá ngải cứu để tẩy uế, dùng lá bưởi lau sạch đôi mắt, khắp người được vẽ chi chít những lá bùa chu sa đỏ chót. Toàn thân nó bị bao phủ bởi những hoa văn quái dị rợn người, căn phòng ngập ngụa trong làn khói nhang mờ ảo. Ngay trên đỉnh đầu nó, 44 thanh đoàn kiếm bằng đồng xu treo lơ lửng, sẵn sàng giáng xuống. Về phần gia đình tôi, để tránh bị Minh Thư đánh hơi thấy, chúng tôi đành chọn cách tự giam mình trong nhà. Mọi nhu yếu phẩm đều phải đặt mua trực tuyến. Dẫu những sự kiện kinh dị xảy ra bên phía nhà nó đã bị thế lực đồng tiền của đám tài phiệt ra sức ém nhẹ, dập tắt mọi tin tức trên truyền thông, nhưng ở cái thời đại bùng nổ internet này, làm gì có bức tường nào không lọt gió. Nghe phong phanh những bi kịch mà Minh Thư đang phải gánh chịu, trong lòng tôi trào dâng một mớ cảm xúc hỗn độn. Nhưng mấu chốt là đến tận bây giờ, tôi vẫn chưa thể xác định được rốt cuộc trong 3 câu sấm truyền kia, đâu mới là lời dối trá mang đến tai ương diệt vong. Mấy hôm nay thần kinh bố mẹ tôi căng như dây đàn, lúc nào cũng túc trực bên cạnh tôi không rời nửa bước. Đang ngồi từ bên mép giường, mẹ tôi bất chợt lên tiếng. Cái quy luật quỷ nói hai thật một xả thực ra rất ít người trong giới biết đến. Nhà họ Nguyễn lại là dân ngụ cư mới dọn đến đây vài chục năm, chắc chắn không thể biết được truyền thuyết về ba mặt trăng. Thảo nào tụi nó mới dám to gan lớn mật không chút kiêng dè như vậy. Bố tôi trầm ngâm tiếp lời. Những chuyện kinh dị vừa rồi chỉ mới là khúc dạo đầu thôi, phải đợi đến lúc ba mặt trăng cùng lúc xuất hiện, bản thể thực sự của thứ đó mới chính thức lộ diện. Trong ánh mắt ông hằn rõ nỗi khiếp đảm tột độ, lúc đó mới là ngày tàn thực sự. Đúng lúc câu chuyện đang trùng xuống, một tràng gõ cửa dồn dập vang lên cắt ngang. Giao hàng đây, giọng một người đàn ông lạ mặt. Bố tôi vừa nhổm dậy định ra mở cửa thì bị mẹ giật mạnh tay kéo lại. Bà rít lên khe khẽ. Khoan đã, để em kiểm tra xem là đơn nào. Bà run rẩy mở ứng dụng mua hàng, dò xét từng mã vận đơn, sắc mặt bà mỗi lúc một trắng bệch, giọng bà lạc đi vì sợ hãi. Nhà mình còn 4 đơn chưa giao tới, nhưng trạng thái hệ thống báo vẫn đang trong quá trình vận chuyển cơ mà. Cốc, cốc, cốc. Tiếng đập cửa càng lúc càng thô bạo. Ý nghĩ đầu tiên lóe lên trong đầu tôi là bọn tay sai của Minh Thư đã tìm đến tận nơi, định bắt ép chúng tôi quay về. Tôi định với điện thoại bấm số cảnh sát thì bố tôi bất ngờ giữ chặt tay tôi lại. Ông ra hiệu giữ im lặng tuyệt đối rồi run rẩy chỉ tay hướng ra phía ngoài cửa sổ. Cả nhà ba người sững chân tại chỗ. Chúng tôi bàng hoàng nhìn theo hướng tay ông chỉ. Bầu trời đêm vốn đen kịt như hũ nút, chẳng biết từ lúc nào đã sáng rực rỡ. Ánh sáng chiếu rõ một từng nóc nhà, từng tán cây phía xa. Thứ ánh sáng kỳ quái khiến người ta không thể phân định nổi đây là đêm đen hay dạng đông. Giữa đỉnh trời, một vầng trăng khổng lồ đang treo lơ lửng, nhưng làm sao một vầng trăng đơn độc lại có thể tỏa ra thứ ánh sáng chói lòa đến vậy? Căn nhà chúng tôi đang thuê được thiết kế quay mặt về hướng tây nam nên cả phía tây và phía nam đều trổ cửa sổ. Tôi lập tức chuyển ánh nhìn sang ô cửa sổ còn lại. Khung cảnh bày ra trước mắt khiến da đầu tôi tê dại đi vì khiếp đảm. Trên bầu trời góc đó lại lù lù xuất hiện thêm một mặt trăng nữa, và kinh hoàng hơn, vầng trăng ấy dường như là một thực thể sống đang phập phồng thở. Nó liên tục co bóp vặn vẹo, đường viền của nó biến đổi hình dạng liên tục. Và rồi, giống hệt một sinh vật đang trong kỳ sinh nở, nó dặn ra thêm một mặt trăng nữa. Vầng trăng thứ 3 hoàn toàn thành hình và thoát ra ngoài. 3 vầng trăng cùng lúc hiện diện trên bầu trời. Cốc, cốc, cốc. Trái tim tôi thắt lại như ngừng đập. Giờ thì tôi đã biết thứ đang đứng ngoài cửa kia là cái quái gì. Là nó, chính là con quỷ đã đè tôi đêm đó. Con quỷ này vậy mà lại đến tận nơi trú ẩn của chúng tôi trước. Cả gia đình nín thở vội vã vùi mình xuống dưới lớp lá ngải cứu dày cộp. Đúng như lời ông nội từng dự đoán, con ác quỷ này vẫn chưa chịu từ bỏ. Dù không xác định được vị trí chính xác của tôi, nó vẫn ngoan cố bám giết không buông. Cấp độ của sự thù hằn và chấp niệm này quả thực đáng sợ. Tuy nhiên, ông nội cũng dặn rằng chỉ cần ngụy trang kỹ lưỡng, chúng tôi hoàn toàn có cơ may sống sót qua kiếp nạn này. Bố tôi thì thầm qua kẽ răng, cô giữ giọng trấn tĩnh. Nhắm nghiền mắt lại,
tuyệt đối không được lên tiếng và cấm có cự quậy dù chỉ một chút. Tôi ngoan ngoãn nhắm chặt hai mắt, tiếng gõ cửa mỗi lúc một dồn dập, bạo lực hơn. Nhịp tim tôi cũng tăng tốc đập liên hồi theo từng tiếng động. Và rồi mọi âm thanh gõ cửa đột ngột chấm dứt, thay vào đó một luồng gió lạnh buốt từ khe hở của ô cửa sổ chưa đóng kín lùa vào. Luồng hàn khí đó khiến tôi gần như chết ngạt. Soạt, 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 soạt. Âm thanh cọ sát rợn người phát ra, giống như có một thực thể khổng lồ nào đó đang cố tình nhồi nhét cơ thể qua khung cửa sổ. Nó dùng sức chèn ép một cách tàn bạo khiến khung cửa sổ phát ra những tiếng rắc rắc như trực chờ gãy nát. Vù, một luồng âm khí bút giá quét sượt qua mang tai tôi, bản năng sinh tồn khiến tôi vội vàng siết chặt lấy tay bố mẹ. Tại sao mày không làm theo lời tao? Một chất giọng the thé chói tai vang vọng khắp ngóc ngách trong phòng, toàn thân tôi nổi gai ốc từng mảng. Tại sao mày không đến mấy chỗ đó? Mày phải đi chứ, mày phải đi chứ. Nó lải nhải câu nói đó không dưới 10 lần. Điều kinh dị là mỗi lần lặp lại nó lại đổi sang một tông giọng khác nhau. Mỗi tông giọng lại mang một cấp độ đáng sợ hơn, sắc bén the thé như tiếng móng tay cào cấu điên cuồng lên mặt kính. Quái lạ, rõ ràng cái mùi đó ở quanh đây cơ mà, sao lại chả thấy tăm hơi đâu. Nó bắt đầu nổi điên, tiếng đồ đạc bị hất văng, đập phá vang lên loảng xoảng. Nó lật tung mọi ngóc ngách, lục lọi từng mét vuông trong nhà. Thế nhưng, lớp ngụy trang bằng ngải cứu đã phát huy tác dụng, nó vẫn không thể đánh hơi ra chúng tôi. Nó hoàn toàn mất kiểm soát, liên tục rít lên những tràng chửi rủa cay độc. Khốn kiếp, chết tiệt, ra đây. Bóng tối bịt kín đôi mắt khiến trí tưởng tượng của tôi hoạt động hết công suất, nỗi sợ hãi vì thế mà bị khuếch đại lên gấp trăm ngàn lần. Cái bóng đen khổng lồ từng thấy đêm đó cứ phình to dần trong tâm trí tôi. Kéo kẹt, tiếng cửa kính phía tây lại vang lên rền rĩ, có vẻ như nó đã chui ngược ra ngoài từ hướng đó. Mãi đến một tiếng đồng hồ trôi qua trong im lặng tuyệt đối, chúng tôi mới dám mở mắt. Bố mẹ tôi bủn rủn chân tay, ngã phịch xuống sàn nhà, giọng nói run rẩy đến méo mó. Đêm nay chính là thời khắc ba mặt trăng xuất hiện, đêm cực âm. Tại căn biệt thự xa hoa, Minh Thư ngồi thu lù bên trong trận đồ bát quái do lão đại sư vẽ sẵn, hai chân vắt chéo khoanh tròn, thần kinh nó căng như dây đàn chỉ trực đứt phụt, bởi vì hôm nay chính là thời hạn cuối cùng của giao ước 7 ngày. Chỉ cần bình an sống sót qua đêm nay, lời nguyền sẽ bị phá giải và nó sẽ tiếp tục ngồi chễm chệ trên đống tiền tài, danh vọng, địa vị, được tiếp tục hưởng thụ cuộc sống vương giả của giới thượng lưu. Thế nhưng, ngay lúc Minh Thư vừa định thở phào nhẹ nhõm, một tràng gõ cửa dồn dập bỗng giáng xuống xé toạc sự tĩnh lặng. Cốc, cốc, cốc. Minh Thư giật nảy mình, đánh bạo hỏi lớn: Ai đứng ngoài đó? Đáp lại nó vẫn chỉ là những tiếng gõ lạnh lùng, cốc, cốc, cốc. Y Tê bắt đầu dùng mình khiếp đảm, cắn chặt môi ngồi bất động giữa trận đồ. Phải gồng mình qua đêm nay, tuyệt đối không được bước ra khỏi căn phòng này thì cái thứ ngoài kia sẽ không thể chạm vào nó. Minh Thư tự trấn an mình, ánh mắt vô thức nhìn xuống trận đồ. Xung quanh trận đồ được bao bọc bởi một vòng muối hạt trắng tinh lấp lánh dài rất dày. Nó nhớ lại lúc lão đại sư hớn hở nhét xấp tiền đỏ trói vào túi, miệng dặn dò kỹ lưỡng, ghi nhớ cho kỹ, ma quỷ rất sợ muối, chỉ cần cô ngồi yên vị trong cái vòng tròn trắng này thì dù có là quỷ vương cũng không thể xâm phạm. Bất thình lình, một giọng trẻ con non nớt vang lên lanh lảnh bên tai nó. Chị ơi, em sợ quá à. Bố cứ ở trong nhà tắm mãi không ra, mẹ thì cứ ngồi ngoài sân đong đưa xích đu hoài. Cô giúp việc thương em nhất cũng không thèm chơi với em, cô ấy cứ đứng trong phòng thay quần áo mãi, thay hết bộ này đến bộ khác. Trái tim Minh Thư thắt lại, bản năng mách bảo nó định nhổm dậy ra mở cửa, nhưng linh tính lại giữ nó khựng lại ngay tắp lự. Lỡ như đây là một cái bẫy chết người thì sao? Thế nhưng cái giọng nói đang thút thít ngoài kia rõ ràng là giọng của đứa em gái nuôi ngày ngày quấn quýt bên cạnh nó. Minh Thư đánh bạo cất tiếng thăm dò: Tiểu Mộng à, thế bố mẹ đâu sao không ra dỗ em? Giọng đứa bé gái nức nở vỡ vụn: Hu, em không biết nữa, không ai thèm nói chuyện với em. Bố thì tắm hoài không chịu ra, mẹ thì cứ chơi xích đu, không ai thèm ngó ngàng tới em sợ lắm. Minh Thư lúng túng không biết phải an ủi một đứa trẻ con đang hoảng loạn thế nào, đành xuống nước. Vậy em cứ ngồi ngoài đó nhé, chị ngồi trong này, tu chị em mình nói chuyện qua cửa cho đỡ sợ nha. Thế nhưng chỉ một tích tắc sau, đầu óc nó lóe lên một nghi vấn rợn người. Mẹ nuôi của nó vốn là một quý bà đày các cực kỳ chú trọng hình tượng. Bà ta chỉ biết cắm mặt vào công việc kinh doanh và đi spa làm đẹp. Việc một người phụ nữ như thế ra sân chơi xích đu là điều vô lý. Hơn nữa, dinh thự nhà họ Lâm tuy rất thênh thang nhưng đào đâu ra cái xích đu nào. Một giả thiết kinh hoàng xẹt qua tâm trí nó. Hu, chị ơi em sợ lắm, chị mở cửa cho em vào với, em ở ngoài này một mình sợ lắm. Tiếng khóc xé ruột xé gan của đứa trẻ khiến Minh Thư rơi vào một cuộc giằng co nội tâm dữ dội. Cuối cùng nó chép miệng thở dài, chuẩn bị đứng dậy lao ra mở cửa. Tách, âm thanh rền rĩ phát ra từ chiếc tủ lạnh đặt ở góc phòng. Căn phòng mà nó đang trú ẩn vốn là nhà kho nằm ở khu vực hẻo lánh nhất của biệt thự. Hôm dọn dẹp để lập đàn, người làm chỉ kịp khuân chiếc giường và cái tủ quần áo đi, mọi thứ khác vẫn giữ nguyên hiện trạng, bao gồm cả chiếc tủ lạnh cũ rích kia. Nó vẫn đang được cắm điện, phát ra tiếng động cơ do đều đặn. Sợi dây thần kinh của Minh Thư căng ra như sắp đứt, nó bất giác đảo mắt nhìn về phía chiếc tủ lạnh. Thật may, chiếc tủ cũng nằm trọn trong ranh giới của vòng muối bảo vệ. Sau một thoáng chần chừ, nó lò dò đứng lên, tiến lại gần để kiểm tra. Tách, cửa ngăn mát được mở ra, trống trơn, không có gì cả. Tách, cửa ngăn đông được kéo ra. Hôm con bé Tiểu Mộng đi lạc là lúc nó đang chơi trốn tìm với cô giúp việc, chơi được nửa tiếng thì con bé lặn mất tăm.
Lúc đó cả nhà nháo nhào tìm muốn phát điên lên mà không thấy. Đúng là trời Phật phù hộ mới xui khiến con Thư tìm được, chứ không thì con bé Tiểu Mộng còn phải dãi nắng dầm mưa ngoài đường đến bao giờ. Những lời cảm tạ nghẹn ngào chân thật của bà mẹ nuôi văng vẳng dội về trong ký ức. Minh Thư chết sững nhìn chằm chằm vào cô bé đang cuộn tròn đông cứng bên trong ngăn đá tủ lạnh. Trên khuôn mặt tím tái của con bé vẫn còn giữ nguyên nụ cười khúc khích của trò chơi trốn tìm. Phong tuyến tâm lý cuối cùng của Minh Thư hoàn toàn đổ sập vỡ nát. Nếu Tiểu Mộng hàng thật vốn dĩ đã vô tình tự nhốt mình trong tủ lạnh rồi bị đông cứng đến chết từ cái hôm chơi trốn tìm định mệnh ấy, vậy thì đứa bé mà nó cứu được ở đầu ngõ Bắc hôm đó, rốt cuộc là cái thứ ôn dịch gì? Chị ơi, em sợ lắm. Chị mở cửa cho em ôm chị một cái được không? Minh Thư như con thú bị dồn vào đường cùng, tóc gáy dựng đứng. Nó vừa lết vừa lăn lộn bò ngược trở lại trung tâm trận đồ bát quái. Không thể nào như thế được. Nó gần như hóa điên, hai tay điên cuồng bứt trụi cả mảng tóc trên đầu. Nếu hôm đó tao không hám lợi mò đến đầu ngõ Bắc thì có phải thảm cảnh này đã không xảy ra không? Nếu tao không tham lam thì có phải tao đã không bị cuốn vào mớ bòng bong kinh tởm này không? Bắt thực tại tàn khốc là con quỷ đội lốt người đang đứng ngoài cửa kia là do chính tay nó rước về nhà. Rầm, rầm. Một âm thanh trơn trượt vang lên, dường như có một khối vật chất nào đó đang cố tình lách qua khe hở mỏng dính dưới chân cửa. Đầu tiên là hai con mắt bị ép dẹt đến mức biến dạng thò vào, kế đến là một chiếc mũi mỏng dính như tờ giấy. Một sinh vật sống lại có thể dùng cách vặn vẹo cơ thể để chui tọt qua khe hở dưới chân cửa. Mất vài phút kinh hoàng, Minh Thư mới định hình được toàn bộ hình dáng của con quái vật khổng lồ ấy. Là quỷ sao? Có lẽ vậy. Một khối thịt nhầy nhụa được chấp vá từ hàng trăm thê thì người bị nung chảy, kết dính lại với nhau. Nhìn từ xa, nó giống như một quả cầu máu vĩ đại, nhưng khi nhìn gần, bề mặt của quả cầu ấy tua tủa mọc ra vô số những phần đầu người lúc nhúc. Bỗng một cái sờ ác người từ trong khối thịt nhấp nhúa ấy rớt bộp xuống sàn, khuôn mặt biến dạng gớm ghiếc, hai hốc mắt trống hoác vì nhãn cầu đã rớt ra ngoài lăn lóc trên đất. Cái sờ ác không ngừng lẩm bẩm những tiếng ú ớ. Thay ra. Tới lúc này, Minh Thư mới kinh hãi nhận ra ẩn ý đằng sau câu nói thay quần áo của con bé ngoài cửa. Nữ quỷ dùng tứ chi bò lồm ngổm trên sàn nhà, hai hốc mắt trống rỗng tối om ghim chặt vào con mồi. Nó trườn tới với một tư thế vặn vẹo quái đản. Thay ra. Minh Thư hoàn toàn mất trí, gào thét đến lạc cả giọng. Tránh xa tao ra, mày không được bước vào, tao cấm mày. Nữ quỷ trườn đến sát mép vòng múi và rồi nó khựng lại. Gương mặt Minh Thư bừng lên một tia hy vọng sống sót. Đại sư không lừa mình. Bắt ngay tích tắc sau đó, con nữ quỷ vừa lặp đi lặp lại điệp khúc thay ra, vừa điềm nhiên giẫm nát vòng múi cứu mạng, bước thẳng vào trong. Thay ra. Á. Một tiếng thét thảm thiết dội vang lên, xé toạc màn đêm tĩnh mịch. Cùng lúc đó, trên bầu trời vằng vặc, một mặt trăng đang từ từ há miệng nuốt chửng một mặt trăng khác, rồi nó tiếp tục nuốt chửng nốt vầng trăng còn lại, cho đến khi trên bầu trời chỉ còn sót lại duy nhất một vầng trăng cô độc, lạnh lẽo treo lơ lửng giữa không trung. Lòng tham của con người đôi khi chính là thứ dẫn đường cho quỷ dữ. Minh Thư tưởng rằng mình đã lanh tay lẹ mắt, giật lấy ba cơ duyên cải vận để bước lên đỉnh cao vinh quang. Nhưng nó không ngờ rằng, ngay từ khoảnh khắc gật đầu trước lời giao ước của quỷ, bản thân nó và cả gia tộc đã trở thành những con mồi béo bở. Đêm cực âm, ba mặt trăng cùng xuất hiện, lời nguyền kinh hoàng cuối cùng cũng được thực thi. Quỷ dữ không bao giờ cho không ai cái gì. Cái giá phải trả cho sự giàu sang phú quý bất thình lình chưa bao giờ là rẻ mạt. Đó có thể là một vòng lặp chết chóc, là sự điên loạn và là cả mạng sống của chính mình. Nếu các bạn thấy câu chuyện ngày hôm nay hay và ly kỳ, đừng quên nhấn nút thích, để lại bình luận chia sẻ cảm nghĩ của bạn và đăng ký kênh ngay nhé. Sự ủng hộ của các bạn chính là động lực lớn nhất để kênh tiếp tục ra mắt những câu chuyện kinh dị, hấp dẫn hơn mỗi ngày. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những tập tiếp theo.